Tôi đang ở trước cổng khu lăng mộ của bác sĩ Giặc Xanh. Bây giờ thì trước mặt là một cánh cổng đã được khóa rất là kỹ. Cái cổng này rất là mới. Ở trên này có một cái biển ghi là Viện Pasteur, nhưng mà ở dưới lại ghi là trại chăn nuôi Suối Dầu. Và có 2 số điện thoại, một số cố định và một số di động. Thì tôi đã gọi một cái số để nhờ một người đến mở khóa. Bởi vì có mấy anh ở ngoài cổng, anh ấy nói rằng là cứ gọi theo cái số đấy thì sẽ có người đến hỗ trợ. Bởi vì ở đây là rất ít người ghé thăm, chỉ khi nào có khách thì mới có người ra mở đây. Tôi đã gặp một anh này, không biết là chắc là anh ấy là người sẽ ra mở cổng. Chào em mở cổng giúp anh đúng không? Tôi đi giữa trường. Bởi vì là tranh thủ. Em ăn cơm chưa? Rồi. Ăn rồi à? Có cần anh mở giúp không? Không quen. Hả? Mà mở không quen. Mở không quen à? Chứ nó xuống là điện lại cái số lúc nãy, số của bố em á, điện này em mở cho ra. Bây giờ anh vô thì em sẽ khóa lại. Dạ. Xong đâu khi nào anh ra thì anh lại gọi lại. Dạ. Tại vì cái cổng này không thể để được anh ạ. Nhưng mà mộ nằm trong khuôn viên của trại Pasteur, cho nên không thể để được. Mộ thì cũng khá sâu đúng không? Dạ. Anh tưởng là em sẽ dẫn anh vô xong rồi thuyết minh cho anh nhé. Không à? Dạ, trên đấy anh nên đọc cái bia ở trên đó là được không? Đọc bia trên đó à? Rồi, anh cảm ơn nhá. Dạ. Em tên là gì? Quân. Quân à? Dạ. Ok, cảm ơn Quân nhá. Dạ. Ok, tí về anh gọi. Chú đi bắt chim chào mào à? Đi nhử cho vô. Chú làm sao chú bẫy được nó? Thì mình nhử chim mồi á, rồi nó hăng nó đá nó vô. Có chim mồi à? Có chim mồi chứ. Đâu chim mồi là chú để đâu? Con này là chim mồi à? Đó. Có chứ, không có đó. Thế là chú cứ mở cửa lồng ra. Coi như không có mở, nhưng mà mình dán lưới lên. Rồi nó tới nó bu vô, nó đá nó hót, không nó bu vô nó đá thì dính. Nó dính á. Tức là con đang không biết là khi mà nó ra thì làm sao mà chú bắt được nó. Thì nó dính lưới. Dính lưới à? Nó ập xuống dính lưới. Giống như bẫy chuột ở cái lồng này hả? Nó có lưới, bẫy chuột thì không có lưới, nhưng mà này nó có lưới. Lưới này nó còn này. Đây, có cả đồ ăn các thứ. Đó, cả đồ ăn nữa. Tức là con chim ở ngoài thiên nhiên nó thấy con chim mồi này nó bay vô. Hai con hót với nhau, rồi nó bu vô nó đá. Vâng. Nó đá chim mồi thì nó mới, hai là nó nhiều hồi nó thấy cái mồi á, nó vô nó ăn thì nó mới sập xuống rồi nó dính lưới đó. Vâng. Còn cái bẫy chuột không có lưới. Vâng. Rồi con cảm ơn chú. Được rồi. Rồi con lên trên mộ chơi làm sao mà. Chúng tôi sau khi qua khỏi cái cổng là được phép đi xe máy vào, đi giữa một cánh đồng cỏ lau rất là đẹp. Ở đây có vẻ như là khu chăn nuôi, mà người ta trồng cỏ này để cũng phục vụ chăn nuôi. Mà chính vì cái sự hoang sơ thế thì nó mới tạo ra một cái gì đấy, cái nơi yên nghỉ cho bác sĩ Giặc Xanh thì sẽ cảm thấy là nó yên tĩnh hơn. Mình thì thích những cái chỗ mà nó bí ẩn như này một chút, hoang vu. Nếu mà thành một cái khu du lịch sôi động quá thì lại không hay. Ở đây có một cái cây rất to này. Cây này là cây đa. Đây rồi.
Ở cổng có ghi chữ là khu mộ bác sĩ Yaksanh. Bên này là Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa. Còn đây là Bộ Y tế, Viện Pasteur Nha Trang. Di tích lịch sử lưu niệm nhà bác học Alexander Yaksanh. Cái này chắc được xây dựng vào năm 1990 sau một cái quyết định của Bộ Văn hóa Thông tin, Thể thao và Du lịch. Ở đây thì có một cái nhà đón tiếp nhưng mà chắc lâu không sử dụng nên nó cũng khá là lụp xụp rồi. Bây giờ thì chúng tôi sẽ đi vào trong cái khu này, là sẽ phải đi lên một cái đồi dốc. Đường thì khá là thoải thôi, hai bên thì có những cái cây cao su này, những cái cây khá là to. Đây chắc là cũng quy hoạch thì họ mới bắt đầu trồng lại một số loại cây. Bác sĩ Yaksanh thì tôi được biết rằng là một trong những cái người mà có tình cảm với mảnh đất Nha Trang, Khánh Hòa này rất là nhiều. Chính vì vậy mà ông đã đi khắp nơi ở Việt Nam, nhưng mà cuối cùng là chọn cái mảnh đất này là cái nơi làm việc và chút hơi thở cuối cùng, cũng như là nguyện vọng của ông là được yên nghỉ ở đây. Đây các bạn có thể thấy là khu mộ của ông có ghi rõ năm sinh và năm mất. Năm sinh vào năm 1863 và mất vào năm 1943. Vậy là ông hưởng thọ là được 60 tuổi. Phải 60 không? 80 chứ. Vậy là ông hưởng thọ được 80 tuổi. Khu lăng mộ này cũng khá là giản dị. Có lẽ cái này thì không biết là mọi người làm lâu chưa, nhưng mà nhất là những cái nhang ở đây thì mối nó làm tổ, nó kết lên cả những cái chân hương, chân nhang. Cái cách xây ngôi mộ này chắc chắn là được giữ từ cái thời xưa. Bởi vì tôi đã từng đến lăng mộ của Hàn Mặc Tử thì thấy cái cách xây dựng ấy khá là giống nhau. Nó không giống như những cái mộ hiện đại hay là những cái mộ mà có xuất phát từ miền Bắc. Và bên này thì có một cái miếu nhỏ được xây dựng theo cái kiểu chùa một cột. Trong này thì có chân dung của bác sĩ Yaksanh. Không biết là có cái bật lửa không thì mình sẽ thắp cho bác ấy. Hình như không có. Cậu có mang bật lửa không? Không có rồi, mặc dù có hương. Cái này thì khiến cho mình cảm thấy cũng khá là bất ngờ, bởi vì là một người phương Tây ấy mà lại được thờ phụng theo kiểu Việt Nam. Một cái bức ảnh ở đây thì cũng khá là thấy kỳ lạ, chưa quen. Còn ở đây thì chúng ta sẽ đọc qua một chút về cái tiểu sử về Alexander John Imai Yaksanh, sinh ngày 22 tháng 9 năm 1863 tại làng Lavoie, Thụy Sĩ. Tổ tiên ông vốn là người Pháp. Năm 1885 thì di cư sang Thụy Sĩ. Năm 1889 thì Alexander Yaksanh được phục hồi quốc tịch Pháp. Ông tạ thế tại Nha Trang vào ngày 1 tháng 3 năm 1943. Bắc đầu bội tinh Việt Nam Long bội tinh, viện sĩ Viện Hàn Lâm Khoa học, Viện Hàn Lâm Y học, Viện Hàn Lâm Khoa học các thuộc địa, thành viên Hội Bệnh viện học Hải ngoại, Hội Y học nhiệt đới, Hội Thiên văn Pháp quốc.
Đó là những cái chức danh mà ông có khi mà ông còn sống. Ông chính là người đã phát hiện ra độc tố bệnh bạch hầu vào năm 1888, thám sát lần đầu cao nguyên Lâm Viên năm 1893, giúp thiết lập nên thành phố nghỉ mát Đà Lạt. Ông chính là người đã tìm ra và quyết định là thành lập thành phố Đà Lạt ngày nay. Đà Lạt cũng là một cái vùng đất mà phải ghi ơn ông. Tìm ra vi trùng bệnh dịch hạch vào năm 1894 và điều chế huyết thanh chữa trị. Sáng lập Viện Pasteur Nha Trang vào năm 1895. Di thực vào Việt Nam cây cao su năm 1897 và cây canh Kina vào năm 1917. Ân nhân và là nhà nhân đạo được nhân dân Việt Nam tôn kính. Có thể thấy rằng rất nhiều người ngoại quốc đã tới Việt Nam. Thì bác sĩ Giác Sanh là một trong những người có một cái công lao rất là lớn đối với mảnh đất Việt Nam cũng như là về nhân dân Việt Nam. Ông đã có nhiều thời gian nghiên cứu ở đất nước chúng ta và đã có những cái công trình y học mà giúp ích cho cả nhân loại nữa. Ôi, có cái cây gì mà nó cứ rơi quả ấy nhỉ? Đây, khi tôi đứng nói chuyện thì cái cây này nó rơi rất nhiều quả. Đây là cây cao su. Đây cái quả của nó đây. Đây, tôi đang đứng ở dưới gốc cây cao su và nhặt một cái quả mà nó vừa mới rơi. Cái quả này thì vỏ nó khá là cứng, nhưng mà ở trong thì có một cái nhân thì lại mềm. Khi mà tôi tới gần cái gốc cây thì lại không thấy cái quả nào rơi nữa. Có thể là vừa rồi là một cơn gió mạnh nó thổi qua, hoặc cũng có thể là sự có mặt của tôi khiến cho một cái chút gì đấy ở bề trên họ ra một cái dấu hiệu là họ có biết sự có mặt, và họ ra một cái chỉ dấu như vậy. Đó là cho những cái hạt khô rơi. Đấy, bây giờ cũng gió rồi mà không thấy rơi nữa.